Vẻ ngoài ngọt ngào của Đàm Tùng Vận khi quay tại Ngô Trấn đã được hé lộ và nhận được nhiều lời khen ngợi, trong khi trang phục của Trương Tử Phong lại bị chỉ trích. Liệu nét trẻ trung của Đàm Tùng Vân 35 tuổi có lấn át Trương Tử Phong 24 tuổi? Những bức ảnh Reuters chụp Ngô Trấn đã khơi mào một cuộc tranh luận trực tuyến về thẩm mỹ. Bạn biết đấy, đôi khi ngành giải trí còn thú vị hơn cả phim truyền hình. Mùa mới của Longing for Life đã được quay tại Ngô Trấn 2 ngày trước, và ngay khi những bức ảnh của Reuters được đăng tải, cộng đồng mạng đã dậy sóng. Đàm Tùng Vân và Trương Tử Phong, một người ngọt ngào như kẹo, người kia giản dị như tôi và bạn vừa thức dậy. Bạn biết đấy, trong những năm gần đây, Đàm Tùng Vận gần như trở thành biểu tượng của diễn xuất kín đáo. Cô tránh xa các chương trình tạp kỹ và không mua những tìm kiếm thịnh hành, nhưng cô chỉ thích xuất hiện trên Longing for Life. Tại sao? Bởi vì họ quen thuộc, Hà Cảnh giống như anh trai cô, và Trương Tử Phong là người lắng nghe hoàn hảo khi cô nói chuyện. Hai người đi dạo dọc những con phố lát đá cuội ở Ô Trấn, một người ăn, một người trò chuyện, khung cảnh hài hòa tựa như trailer phim thanh xuân, nhưng tiếc là con mắt công chúng luôn khó tính. Đàm Tùng Vận, 35 tuổi, buộc tóc đuôi ngựa lệch một bên, mặc áo khoác denim và quần sót. Mắt cô cong thành hình trăng khuyết khi cười, nếu bạn nói cô ấy 20 tuổi thì tôi cũng tin. Nhưng hãy nhìn Trương Tử Phong đứng cạnh cô ấy mặc áo phông, quần jean và đội mũ lưỡi chai kéo sụp xuống chỉ còn hở nửa khuôn mặt. Tóc cô ấy hơi gợn sóng và rối bù, như thể gió vừa thổi bay 3 năm công sức của đội ngũ tạo mẫu. Nhiều người nói, Trương Tử Phong ăn mặc xuề xòa quá phải không? Dù sao thì cô ấy cũng là người nổi tiếng mà, cô ấy không thể chú ý đến hình ảnh của mình hơn sao? Một số người thậm chí còn phàn nàn thẳng thừng, tôi thấy tội nghiệp cô ấy ngay cả qua màn ảnh. Nhưng khoan đã, chúng ta đang phán xét cái gì vậy? Đó là sự tự do ăn mặc của một cô gái, hay sự chuyên nghiệp của một người nổi tiếng? Không phải Trương Tử Phong không biết cách ăn mặc, những năm tháng tuổi trẻ, cô đã diện váy dạ hội và sải bước trên thảm đỏ với vô số vẻ ngoài lộng lẫy, nhưng cô đã chọn một con đường tự lập hơn, không nịnh nọt, không giả tạo, và thậm chí còn thường xuyên được chụp ảnh mặc cùng một bộ trang phục nhiều lần. Cô mang tinh thần, tôi yêu bất cứ ai tôi muốn, đến các chương trình tạp kỹ. Đội mũ lưỡi chai, cô chỉ là chính mình. Còn Đàm Tùng Vân thì sao? Ngọt ngào là nhãn hiệu của cô, nhưng cũng là lựa chọn của cô. Cô hiểu rõ kiểu xuất hiện nào gây ấn tượng nhất với khán giả và biết cách thể hiện sự quyến rũ của mình trong những tình huống khác nhau. Đây là dấu hiệu của sự trưởng thành, và hơn thế nữa, là một sự khôn ngoan trong nghề nghiệp. Bạn có thể gọi Trương Tử Phong là lơ là, nhưng có lẽ cô ấy chẳng quan tâm chút nào. Cô không còn là một ngôi sao nhí dựa vào ngoại hình để kiếm sống nữa, mà là một nữ diễn viên sở hữu nhiều bom tấn phòng vé. Cô ấy kén chọn kịch bản hơn là vai diễn. Trong thế giới giải trí phức tạp, Đàm Tùng Vận và Trương Tử Phong nổi bật như hai ngôi sao chói lọi nhưng cũng dịu dàng. Với vẻ ngoài ngọt ngào và diễn xuất nhanh nhẹn, Đàm Tùng Vân đã khắc họa vô số nhân vật trẻ trung, năng động trong các bộ phim như The Best of Us và In the Name of Family, tựa như những tia nắng mặt trời xua tan đi những u ám của cuộc sống. Trương Tử Phong, dù còn nhỏ tuổi, đã bộc lộ tài năng diễn xuất đáng nể. Từ vai Phương đang đau lòng trong Aftershock đến an nhiên dịu dàng, xúc động trong Miss Sister, diễn xuất của cô đã chinh phục vô số khán giả. Gần đây, một cư dân mạng đã may mắn gặp được Đàm Tùng Vân và Trương Tử Phong ở Ô Trấn. Ô Trấn, một thị trấn mang đậm nét duyên dáng của một thị trấn sông nước Giang Nam, với những con đường lát đá xanh, dòng suối róc rách, tường quét vôi trắng và ngói đen, tựa như một bức tranh thủy mặc tao nhã. Sự xuất hiện của Đàm Tùng Vận và Trương Tử Phong đã tô điểm thêm sắc màu sống động cho khung cảnh. Họ sánh bước bên nhau qua những con hẻm của thị trấn cổ kính, thì thầm với nhau rồi cười phá lên. Sự tương tác tự nhiên của họ khiến họ trông như những người bạn thân thiết đã quen biết nhau nhiều năm. Trong ngành giải trí đầy rẫy cạnh tranh và áp lực, hiếm khi họ có thể duy trì được một tình bạn trong sáng như vậy. Chuyến đi đến Ô Trấn lần này có lẽ là một chuyến đi thư giãn, giúp họ tạm thời thoát khỏi sự ồn ào của công việc và tận hưởng sự yên bình, tươi đẹp. Sau khi những bức ảnh và video ghi lại cuộc gặp gỡ tình cờ của họ được công bố, họ đã tạo nên một làn sóng tranh luận sôi nổi trên mạng. Nhiều người bày tỏ sự ngưỡng mộ trước tình bạn của hai người và hy vọng họ sẽ hợp tác nhiều hơn trong tương lai để tạo ra những tác phẩm thú vị hơn. Ngược lại, nét quyến rũ, nữ tính của Đàm Tùng Vận không chỉ đơn thuần là một sản phẩm của sự tình cờ, đó là một thói quen kỷ luật và sự tự quản lý bản thân nghiêm ngặt mà không phải là một quá trình khó khăn. Vậy nên, có lẽ cuộc thảo luận thực sự không phải là ai đẹp hơn, mà là liệu tiêu chuẩn thẩm mỹ hiện tại của chúng ta đối với các ngôi sao nữ có quá đặc thù hay không? Liệu mọi diễn viên có cần phải luôn trau chuốt và hoàn hảo không? Mùa mới nhất của A Longing for Life được quay tại làng chài Giang Nam. Trong ảnh của Reuters, Đàm Tùng Vận mặc quần short denim và áo ba lỗ trắng, khoác ngoài một chiếc áo khoác mỏng,
rộng rãi, tóc đuôi ngựa của cô được buộc sang một bên, phần đuôi tóc đung đưa nhẹ theo từng bước chân. Cô hoặc cầm một chiếc bánh gạo nếp, hoặc bóp một cây kem ốc quế. Thỉnh thoảng, khi được người hâm mộ nhận ra, cô mỉm cười và gật đầu, tiếp tục bước đi. Ngược lại, Trương Tử Phong lại có tâm trạng hoàn toàn khác. Cô mặc áo phông trơn với quần jean tối màu, đội mũ sụp xuống. Hầu hết thời gian, cô đều cúi đầu, chỉ ngẩng mặt lên cười khi nói chuyện với Đàm Tùng Vận. Họ đi qua những cây cầu đá, ngõ hẻm và các cửa hàng nhỏ, thỉnh thoảng dừng lại thưởng thức đặc sản địa phương, thỉnh thoảng tựa vào lan can ngắm tàu du lịch lướt qua. Ngồi nghỉ ở một quán trà ven sông, Đàm Tùng Vận thổi nhẹ tách trà rồi nhấp một ngụm. Trương Tử Phong tháo mũ ra chỉnh lại mái tóc hơi rối. Cô tùy tiện vuốt lại tóc rồi nhanh chóng đội mũ lên. Vài người qua đường chụp ảnh bằng điện thoại, cô vô thức nghiêng người sang một bên, kéo vành mũ xuống, lên xe buýt tham quan. Hai người ngồi cạnh nhau, Đàm Tùng Vận nghiêng đầu nói chuyện với nhân viên, nụ cười rạng rỡ, còn Trương Tử Phong lặng lẽ ngắm cảnh dọc đường, tay đút túi quần, thỉnh thoảng gật đầu đáp lại. Gió thổi bay những lọn tóc dưới mũ, cô chỉ đưa tay ra nhẹ nhàng gạt chúng đi. Đây không phải lần đầu tiên phong cách thời trang đời thường của Trương Tử Phong gây tranh cãi. Vài năm trước, cô thường xuyên bị chụp ảnh khi lên máy bay với áo phông rộng thùng thình và quần nỉ, và hiếm khi trang điểm khi ở nơi riêng tư. Một người hâm mộ đã tính toán rằng đôi giày cô sử dụng nhiều nhất là một đôi Converse cũ và cô đã mang ba lô của mình được 3 năm rồi. Ngược lại, tủ đồ riêng của Đàm Tùng Vận lại thiên về sự đồng bộ. Cô thường chọn những chiếc váy được may đo kỹ lưỡng, áo hàng hiệu và đôi khi còn cả khuyên tai nhỏ xinh. Tuy nhiên, khi hai người ở bên nhau, sự khác biệt này lại tạo nên một sự hài hòa kỳ lạ. Một người trông như một cô gái thành thị ăn diện cho ngày cuối tuần, người kia như một cô gái hàng xóm đang lẻn ra ngoài ăn vặt. Một nhân viên của chương trình tiết lộ rằng Trương Tử Phong hiếm khi cần phải chú ý quá nhiều đến trang điểm và tóc tai trong quá trình quay phim. Cô thường tự tay tạo kiểu, nhiều nhất là nhờ chuyên gia trang điểm dặm lại son môi. Ngược lại, Đàm Tùng Vân lại tự điều chỉnh trang phục cho phù hợp với bối cảnh, chẳng hạn như thay ủng đi mưa khi đi thăm vườn rau và mặc tạp dề khi vào bếp. Trong một đoạn clip mới được công bố, hai người cùng nhau chuẩn bị bữa tối. Đàm Tùng Vận khéo léo thái rau, Trương Tử Phong nhóm lửa, không hề nao núng trước khói thuốc và tiếng ho. Họ không cần giao tiếp nhiều, chỉ cần liếc mắt là biết đối phương cần gì. Hà Cảnh nói đùa khi đi ngang qua bếp, hai người như anh em sinh đôi vậy, một người làm việc thầm lặng, người kia khuấy động không khí. Trên thực tế, hai nữ diễn viên sở hữu hình ảnh công chúng hoàn toàn khác biệt. Đàm Tùng Vận đã hoạt động trong lĩnh vực phim truyền hình nhiều năm, thể hiện những nhân vật sống động và năng động trong các bộ phim như Hậu Cung甄Hoàn Truyện và Danh Gia. Ngược lại, Trương Tử Phong lại dấn thân sâu vào lĩnh vực điện ảnh, thường đảm nhận những vai diễn kín đáo và phức tạp trong các bộ phim như Hậu Cung甄Hoàn Truyện và Em Gái Tôi. Sự khác biệt này cũng thể hiện rõ qua thái độ của họ đối với các chương trình tạp kỹ. Đàm Tùng Vận là khách mời thường xuyên của nhiều chương trình tạp kỹ, rất giỏi chơi trò chơi và kết nối với meme. Trương Tử Phong lại thích những chương trình về phong cách sống chậm rãi. Trong Long Sinh, cô có thể lặng lẽ trồng lúa và cho chó ăn mà không cần phải cố tình gây cười. Trong giờ nghỉ ghi hình, hai người ngồi xuống hiên nhà nghỉ ngơi. Đàm Tùng Vận lấy điện thoại ra cho Trương Tử Phong xem, hai người cùng nghiêng đầu cười. Một fan hâm mộ bên kia bờ nước hét lên, "Chị ơi, ăn thêm đi." Trương Tử Phong vẫy tay về phía phát ra tiếng nói rồi đội mũ lên. Tối hôm đó, họ tản bộ dọc bờ sông, Đàm Tùng Vận mua một chiếc đèn lồng giấy, ánh sáng ấm áp chiếu lên mặt cô. Trương Tử Phong đi theo sau, tay đút túi quần, thỉnh thoảng dừng lại chụp ảnh mặt nước. Nhân viên phục vụ đi theo từ xa, để họ đi chậm rãi. Theo lời kể của những du khách có mặt ở đó, sau đó hai người chen chúc vào một cửa hàng nhỏ bán đường mạch nha. Đàm Tùng Vận miệt mài học cách khuấy đường, còn Trương Tử Phong nếm thử. Cuối cùng, họ rời đi với một túi đường thành phẩm, cảm thấy hài lòng. Họ cùng nhau dùng chung một que tre, thỉnh thoảng lại trao đổi cảm nhận hương vị, hệt như những du khách bình thường. Những cảnh này được người qua đường dùng điện thoại ghi lại và tiếp tục lan truyền trên mạng. Không hề có ảnh chỉnh sửa, không có thông cáo báo chí chính thức, chỉ thỉnh thoảng có đoạn clip rò rỉ, họ ngồi trên trụ cầu chia sẻ kem, lật dở sách cạnh nhau trong hiệu sách, hoặc đơn giản là dựa vào lan can ngắm hoàng hôn. Đoàn làm phim dường như rất thích không khí này, họ không hề dọn dẹp địa điểm, cho phép khách tham quan chụp ảnh từ xa và thậm chí thỉnh thoảng còn giao lưu. Một fan tặng một món quà nhỏ là vải in họa tiết màu xanh kiểu ô trấn, cả hai đều nhận. Đàm Tùng Vân ngay tại chỗ buộc tấm vải thành khăn trùm đầu, còn Trương Tử Phong cẩn thận gấp lại rồi bỏ vào túi. Màn đêm buông xuống, buổi ghi hình tạm dừng, đoàn làm phim bắt đầu thu dọn thiết bị, hai người ngồi trò chuyện trên chiếc ghế dài ven sông. Đàm Tùng Vân sắn tay áo khoác lên đến khuỷu tay, Trương Tử Phong cuối cùng cũng bỏ mũ xuống. Mái tóc hơi bầm dập vì bị ép,
Cô vuốt lại cho thẳng thớm rồi ngửa đầu ra sau uống một ngụm nước. Ngoài đời, họ chỉ là những người phụ nữ bình thường. Người thì chọn vẻ ngoài thoải mái, tự nhiên, người thì chọn vẻ ngoài tươi sáng và thanh lịch, không có đúng sai, chỉ có sự khác biệt. Cuối cùng, tôi muốn hỏi, một bên là phong cách tinh tế và ngọt ngào, còn bên kia là phong cách giản dị và thoải mái. Bạn thích bên nào hơn? Chẳng phải nó giống như Trương Phi xỏ kim, với nét thô mộc mà tinh tế, sao?